đầu tiên mình ăn cái loại bưởi này, ngon quá, thơm nữa. Ngon quá. Mình cất tí nữa mấy ăn mình đi hái bưởi đó.
thằng nào một quả đấy? 10 một quả. Thế cho bà 30 nghìn 3 quả. Ngon thế nhỉ? Ăn chọn đi ạ. Quả nào cũng đẹp. Bà gửi tiền này. Nhanh hết nhá. Chọn đi ạ. Anh mua bưởi đi ạ. Bưởi bao tiền đấy? Một quả 10.000 ạ. Bán cho tôi 2 quả. Anh chọn đi ạ. Có cái gì đấy? Hôm qua mình lên để ý nhà cô ấy bị dột nhiều quá. Trời mưa nhưng cô ấy có bị ướt không? Hay là mình giúp cô ấy sửa lại nhà nhỉ? Bố cô đất này xích thêm vào.
Bầu này sao có thể leo lên sửa nhà được đây? Nhà hầu hết lá không hết luôn. Làm sao để sửa được nhà đây? Đều cũng bị hỏng này. Ai đốt nhà của mình vậy? Mình làm sao để có thể sửa lại nhà đây? Bầu thịt to không trào lên được. Sao anh lại đi để lại hai mẹ con em khổ như thế này? Giờ nhà em hỏng hết. Bầu thì to, em không sửa được. Giờ làm gì cũng khổ cả, làm gì cũng khó khăn cả. Tại sao anh lại đi để lại hai mẹ con em khổ như này chứ? Nhiều lúc em nghĩ là em đi theo anh ở trên đường, nhưng mà còn con của cha nữa. Để con này em phải cố gắng sống tiếp. Giờ em phải làm sao đây? Này cô đang khóc sao? Anh đến đây làm gì? Tôi đến thăm cô thôi, có chuyện gì xảy ra với cô à? Cô, Không có gì đâu. tôi thấy cô đang khóc phải không? Không có khác đâu. Anh đến đây làm gì? Anh không đi làm à? Hôm nay tôi được nghỉ sớm. Với lại hôm qua lúc lên ấy thì tôi thấy nhà cô bị dột, cho nên là hôm nay tôi đã mua tấm bạt này lên để giúp cô lập lại mái nhà. Thì có phiền anh quá không? Lúc nào anh cũng giúp cô, thế tôi chả làm gì cho anh cả. Không sao đâu, nhưng mà tôi thấy cô vừa khóc phải không? Không, tôi có khóc đâu. Có chuyện gì cô hãy chia sẻ với tôi. Không có gì đâu. Có gì thì hãy chia sẻ với tôi xem tôi có giúp được cô không. Không có gì đâu. Thật sự là không có gì chứ? Không có gì đâu, tôi ổn mà. Vậy thì tôi giúp cô sửa lại mái nhà nhé. Thì có phiền anh quá không? Không sao đâu, hôm nay tôi được nghỉ mà, nên là cô đừng lo nhé. Vậy thì phiền anh giúp tôi sửa lại nhà nhé. Không sao đâu, cô đừng buồn nữa nha. Tôi không buồn đâu. Vậy ta sửa nhà nhé. Này, cô giúp tôi một tay nhé. Chúng ta cùng nhau mở tấm bạt này ra này. Cô giúp tôi mở nó ra nhé.
không? Tôi không mệt đâu, không sao đâu cô ạ. Có anh hôm nay nhờ có anh mà nhà của tôi được khỏe lại. Không có anh tôi không biết khỏe anh. Không có gì đâu. Căn nhà cô đã cảm thấy ổn hơn rồi đấy. Từ hôm nay đi mỗi khi mưa cô không phải bị ướt nữa. Này, ta đi chân kia. Chúng ta lên trên này xem lại ngôi nhà nhé. Đây cô lên đây. Cô thấy ổn hơn chút. Mình không thấy đâu còn cảm ơn nha. Không có gì đâu cô ạ. Đi xuống. Cô đi cẩn thận nhé. Anh vào trong nhà ngồi đi. Cảm ơn cô nhé. À mà cô này. Nhà cô thì tôi cũng đã giúp cô sửa xong rồi ấy. Thì có lẽ là tôi xin phép tôi đi về trước nhé. Anh về luôn hả? Ở lại tôi nấu cơm tôi ăn tôi mới về. Cảm ơn ý tốt của cô. Nhưng mà vào buổi chiều ấy thì tôi phải thu ván vào nhà cất. Không là nó sẽ bị ướt. Cho nên là tôi xin phép tôi về trước nhé. Anh về luôn, anh giúp tôi sửa nhà mà tôi không nấu được cái gì cho anh ăn cả. Không sao đâu. Cúp của cô này. Tôi xin phép tôi về trước đây. Vậy thì hẹn anh bữa khác đưa lại nấu cho anh ăn á. Ok, chào cô nhé. Bye bye. Vậy thì anh về nha. Chào cô nhé. Anh về cẩn thận nhá. Cảm ơn nhá. Ừ.